Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cuba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một trong những công thức pha bột bánh xèo, cách mà mình hay đổ bánh xèo và vài mẹo nhỏ trong món này mà mình hay làm cho gia đình ăn. Rất nhanh và tiện lợi, bảo đảm bánh xèo giòn lâu và thơm ngon nhất. Nào mời các bạn cùng làm với mình qua từng bước cụ thể nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu để làm nhân bánh xèo nha. Mình dùng ở đây là nửa ký thịt ba rọi. Các bạn có thể áp chảo thịt sống rồi mình tráng, hoặc là mình đem luộc rồi mình cắt nhỏ cũng được ha. Thịt ba rọi đã rửa sạch với muối và giấm rồi các bạn. Mình cắt làm đôi rồi mình đem luộc. Cho thêm một chút muối và một ít hành tím cho thơm nè. Tôm mình cũng làm chín luôn ha. Ở đây mình có 300g tôm thẻ loại nhỏ đó, vừa để đổ bánh xèo luôn. Cho vào chảo một ít dầu ăn và đợi dầu nóng thì mình cho tôm vào xào thơm lên. Thêm vào nửa muỗng cà phê hạt nêm, đảo đều và mình xào cho đến khi tôm chín và rút hết nước. Rồi mình cho tôm ra tô. Hành lá thì mình cắt nhỏ để lát nữa mình cho vào bột bánh nha. Bây giờ mình đi pha bột bánh xèo luôn. Đây là công thức pha bột bánh xèo đơn giản mà rất hiệu quả, mình hay sử dụng. Mình dùng bột bánh xèo pha sẵn hiệu Hương Xưa. Cho vào thau 250g bột bánh xèo. Gói này là 500g. Mỗi lần mình đổ bánh cho gia đình mình là 4 người ăn thì mình chỉ cần pha nửa gói là đủ nha. Thêm vào 3 muỗng canh bột chiên giòn, nửa muỗng cà phê muối, 150ml nước cốt dừa. Mình dùng cốt dừa lon nha. 500ml nước có ga hoặc là bia đều được nha các bạn. Trộn đều tất cả lên. Rồi mình cho hành lá vào trộn đều lại một lần nữa. Cuối cùng thêm vào một muỗng cà phê bột nghệ để cho bánh của mình có màu vàng đẹp ha. Bây giờ để cho bột nghỉ một chút rồi mình tiếp tục đi chuẩn bị các nguyên liệu khác nha. Thịt heo luộc lúc nãy đã chín rồi, mình vớt ra để nguội và cắt miếng mỏng nha các bạn. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Ten hình trái tim bên dưới video. Cà rốt này thì mình bào sợi để cho vào bánh xèo. Và một phần mình để ngâm với giấm để làm đồ chua. Thêm một ít củ cải trắng nữa, mình làm đồ chua luôn. Mình dùng đồ bào sợi này bào cho nhanh ha. Thêm nửa củ hành tây cắt miếng mỏng để mình đổ bánh. Bằm thêm tỏi ớt để làm nước mắm ăn kèm nha. Và thêm một trái chanh nữa nha. Mình pha nước mắm luôn. Cho vào đây 3 muỗng canh đường. Thêm 6 muỗng canh nước nóng. Hòa tan. Rồi đến 3 muỗng canh nước mắm. Và 1 muỗng canh nước cốt chanh. Khuấy đều. Và cuối cùng thêm tỏi ớt băm nhuyễn cho nổi lên mặt cho đẹp nha các bạn. Nước mắm mặn ngọt chua cay với tỏi và ớt rất là thơm. Ăn bánh xèo là số 1 luôn nha. Tất cả các nguyên liệu đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình đi đổ bánh xèo thôi các bạn. Cho vào một ít dầu ăn nè. Đợi chảo nóng già rồi mình khuấy bột cho đều và mình cho vào chảo khoảng 1 vá bột ha. Xoay tròn chảo để bột được phủ đều khắp mặt chảo nha. Nhanh tay mình cho thịt ba rọi, tôm và cà rốt, giá, hành tây, rồi mình đậy nắp cho cái phần rau và bột nó được chín nha. Mình tráng với lửa vừa. Sau 1 phút thì mình mở nắp
và thêm dầu ở xung quanh phần rìa bánh. Mình giảm lửa nhỏ để cho bánh chín từ từ, bánh sẽ giòn hơn nha các bạn. Ở đây thì mình dùng một cái chảo nhỏ, sẽ tráng loại bánh xèo nhỏ vừa ăn, giống như kiểu bánh xèo miền Trung đó. Sau khi bánh chín, mình lấy bánh để ra vỉ thoáng ở phía dưới cho bánh thoát nhiệt, không bị hầm hơi. Như vậy bánh sẽ không bị mềm và còn giòn lâu hơn nữa. Lưu ý là không xếp bánh chồng lên nhau ngay khi mới tráng xong. Có nhiều cách đổ bánh xèo, cho nhân vào sau để bánh được phẳng, hoặc có thể xào thịt trước cho thơm rồi đổ bột vào sau. Cách nào cũng được ha. Thêm rau và mình đậy nắp, đợi cho nhân chín nè. Tiếp tục mở nắp, thêm dầu và giảm lửa nhỏ cho bánh giòn đều. Mình cứ tiếp tục tráng như vậy cho đến hết nha. Với bánh xèo thì mình nên tráng bánh ăn liền lúc còn nóng là ngon nhất nha. Vì tráng một bánh thời gian đợi khá lâu, nên mình thường dùng 2-3 chảo một lúc cho nhanh nè. Mình cứ để lửa nhỏ để bánh chín giòn, sẽ không sợ bị cháy đâu nha. Tráng gối đầu rất là nhanh luôn các bạn. Wow, bánh xèo vàng rụm đẹp mắt quá các bạn ơi. Bánh giòn rụm lại thơm nức mùi nước cốt dừa. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh xèo rất nhanh và thơm ngon. Cùng trang trí ra mâm và dùng thôi các bạn ơi. Ăn kèm thì mình có rau xà lách nè, rau thơm đủ loại, bánh tráng cùng với đồ chua nữa. Nước mắm tỏi ớt thì không thể thiếu nha. Bánh xèo vàng ươm với phần bột bánh rất giòn, để lâu vẫn giữ được độ giòn xốp nha. Mình cuộn bánh với bánh tráng và rau sống, hoặc có thể chan nước mắm ăn không cũng được nè. Bánh xèo này nếu ăn không hết, mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Hôm sau nướng lại trong nồi chiên không dầu, bánh sẽ giòn thơm như mới nha. Hoặc các bạn bảo quản phần bột đã pha trong ngăn mát tủ lạnh, dùng trong 2 ngày. Khi ăn lấy ra đổ bánh không ảnh hưởng đến chất lượng nha. Có nước cốt dừa nên mình không để quá lâu được nha các bạn. Bánh thơm béo mùi nước cốt dừa, giòn giòn cùng hòa vào nhân rau củ thịt rất là thơm ngon. Chỉ cần chuẩn bị sẵn nguyên liệu và 20 phút chế biến để có bữa đổi vị cho cả nhà. Rất nhanh và gọn đúng không? Giờ không cần phải mất công ra ngoài hàng để ăn bánh nữa rồi. Chúc các bạn thành công nha! Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!